Đời là lửa là viên đạn, kết thúc là một lỗ thủng và cùng lên thiên đàng. Khôi là biên mang đưa hồn về tiên lãng, nói chung thật khó để cho tao diễn đạt. Đời gạt người bạn, đời gạt tao 10 ngàn. Người lạc vào sâu ở bên trong lời gạt. Trời phạt thằng bạn của tao phải trời vàng. Đêm nay cứ chơi coi như mình mời bạn. Lời vào lời ra cứ bơi chào đời ta. Ai hứa đeo đời tao rời xa. Tất cả mọi thứ hôm nay là bằng chứng chưa từng tồn tại một ngôi nhà. Đêm nay lại có độ, đêm nay lại có độ. Lời gạt đường phố đêm nay lại đổ bộ. Các em bắt đầu dự chỗ lộ. Nói chung đã chơi là chơi cho tới góc. Quần tụ áo phông bên trong có khối ốc. Báo đài phim ảnh thật đen chỉ nói dốc. Địch bạn thật đen chỉ nói dốc. Đúng hơn là sao mà đéo có đầu tư. Công trình vừa xây là thấy bắt đầu hư. Làm sao đòi hỏi lớp trẻ phải tài giỏi. Khi sách vở viết từ mấy thằng đầu bương. Được viết được thuyết chẳng biết thì vẫn trực tiếp. Suốt cây ca cờ với tao trượt điểm. Nhiều thứ được diễn được miễn cho tuyên truyền trực tiếp. Nhưng vẫn đeo thực tiễn. Con đường công danh có nhiều cách thực hiện. Người chọn đường vòng cách trực diện. Cơ hội vừa tới bằng mọi cách trực truyền. Xã hội thời tàn thanh niên phải trực chiến. Welcome to the darkest of the dark side, where people show their face but they don't fight. Too many motherfucking barking dogs but they don't bite. They just G on the mic, act like they're black but they're white. I know rap will never give me back all the money that I spent on this track. I'm bringing everybody flow, I'm meaning all in one pack. I'ma stay standing strong on this place till the state ground cracks. They just want you rapping what they want to hear, not any fucking thing that's true but causes fear. What? You know of what we live in here, where day by day there's bigger gaps and goals you wish to achieve in life and your career. Consider this a free lesson that I'm giving you. Get it right, there's no one there forgiving you. Reality is like an impact hitting you, breaking you, ripping you into bits and no one there picking you. You can diss, you can hate, but know that real really recognizes fake. And I watch your words blow away cause they have no weight. My Republican rap will leave no damn king in my state, that is fate. Âm nhạc của tụi tao đã được mở rộng. Flow tao cô động trong cổ họng. Anh em muốn tao sổ giọng. BC Gang sẽ tỏa sáng trên phố đông. Muốn có trình độ phải khổ công. Đốt hương trầm tưởng niệm tổ tông. Cô hồn gọi tao là Phật sống. Vì khi động vào tao tụi nó mất vong. Tụi mày rap cho có tuổi cho có tên. Nhưng cái tuổi mày càng lên còn cái tên mày càng xuống. Flow tao đang cuộn lúc tao cuốn xong ngồi uống. Hay là tìm lối chung vì nó không muốn phải nằm xuống. Thanh niên sập mí có tụi tao như đại lý. Ngẫm nghĩ là tao viết bởi vì đó là đại ý. Khai thông tâm trí được ví như chú đại bi. Tụi mình lại bí khi chưa ngộ ra chân lý. Việc thằng nhóc muốn suy nghĩ nó già đi. Tư tưởng sống điếm nên sắp vỏ rap đi. Mặt ngầu và vẻ nguy hiểm như cái đầu nó chỉ gói cậu trong vali. Vì đám tụi mày đã tung hô quá sức. Nó đã đâu đi quá mất nên nó nghĩ là lâu khi. Đời sống âm vinh thích làm vẻ thông minh. Mày vẫn cứ dơ không sạch sẽ như trong hình đâu. Bởi vì con vẫn sống theo lời Phật. Tâm chân thật là con người chất. Bởi vì nhạc tao được tạc từ đời thật. Hổ thẹn thì nhạc mày nên đem cất. Bởi con vẫn sống theo lời Phật. Tâm chân thật là con người chất. Vì nhạc tao tạc từ đời thật. Hổ thẹn thì nhạc mày nên cất. Nói tôi nghe bây giờ ai là chất ai là nhất. Thật ra người ta chỉ tức vậy nhạc ai là vứt. Ngoài kia người ta là king là swag, ai ngoài xa người ta là gangster. Nhưng mà thằng nào cũng làm thơ gọi đó là rapper writer. Xin chúc cùng người mong chờ khi đó có cipher. Không thể nào làm ngơ đợi mơ như xe không phanh lao nhanh. Đợi mong manh không mớ thằng nhạc không âm thanh. Mà kệ đi người ta cần chú ý với cần số đông cần kẻ ngon thì mắc gì đi kể lý để vần cô độc không cần kẻ công. Muốn thành công mà ghét công việc của mình. Hành động bất thì nông mà những xác với nhiều là bình. Họ bóc phét gọi mày là bạn người xác nét mày rồi múa mép kiểu là người bị hại trên net suốt ngày. Ganh đua mua hơi danh như cái lợn bạch. Rồi phân mua thắng hay thua cũng phải giết cái hồn ăn knock knock. Hey ai gọi đó nếu là fan tôi chơi game anh em mau ra đây xem. Khen chê đâu có FP như cô chúc cho ngày mai. Đối với mấy đứa lén lút xem Facebook rồi like yo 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 my check 1 2 30m giữa cây cầu km để đây là bốc phét kìa quay lại lượm vét miễn cho của sự hổ thẹn. Chứ khỏi nói nhiều mà thật ra hôm nay gì hết. Dù tụi mày có nhét vào tai CD Encore hay là nhai Eminem show, tao viết thêm câu tụi mày ôm nhau đâu vào đêm sau. Trước màn hình không một sập trình, nhà mình tự mình lập trình. Hay như đập play game Nintendo, Zero vẫn khi mình xem trên Jambo. Đạt mấy đĩa app lắc band, oh Superboy got damn flow. Lướt như chuột cống cuộc sống lướt thước ướt. Nước chờ ráo như tờ báo, sớm nhanh lão và không bao giờ quên thói nói dối underground hả? Dùng thủ thuật mà lên TV, ngày chủ nhật là bên CD đời con cũng gặp chừng quên khi thi thú thật. Khi tao nói về bài bạc bên trên DT và bị đi cũng như tao thấy thế gian này điên khùng đủ chật. Thông minh đến đi nếu tao chết chưa phải hết chi để vẫn còn AC AKTT. Tao không làm tốt được việc gì hơn là rap, nhưng mà thành như thế cho cuộc đời này với tao có với nhau ơn mà đáp. Mà thấy tao rap